Xin chào các bạn. Dạ. Design, khi mà nghe tới design thì các bạn nghĩ tới một cái gì đó nó ghê gớm lắm đúng không? Thì vấn đề ở đây là mình đơn giản là mình chỉ cố gắng làm sao cho khách nó vui vẻ và hài lòng, thì bằng một cái những cái cọ treo đơn giản như thế này thì mình có thể làm cho khách nó hài lòng nha mấy bạn. Thì đầu tiên nhất là mình sẽ start với cái ngón út trước ha. Đây, cái ngón út thì mình sẽ vẽ cái blue, trước nha mấy bạn. Là đơn giản thôi, bạn dùng cái cọ treo ha, bạn chỉ đi đơn giản vài đường đơn giản thôi. Vấn đề ở đây không phải là mình làm để gì cầu kỳ lắm ha, mình chỉ làm cho khách nó vui lòng là được rồi ha. Đó, mình vẽ một cái line, đơn giản là mình vẽ một cái line bên hông vậy thôi ha. Bạn thấy chưa? Mình zoom nó lên chút xíu cho mấy bạn coi nè, cái cách vẽ nè. Đó, mình để sát vô, mình vẽ một cái line. Mình thích cái trường phái freestyle nha mấy bạn, nó đơn giản thôi mà dễ kiếm tiền ha. Rồi sau đó mình vẽ một cái line phụ kế bên, mình ráng mình tạo cho nó có cái ọt, cho nó hơi cong cong quẹo quẹo vậy đó, mà nó đi theo cái lề đó. Đơn giản thôi, bạn không làm gì cầu kỳ chứ. Đó, bạn thấy chưa? Đây là xong một ngón ha. Rồi cho nó hơi đi. Cái kế tiếp là mình sẽ làm cho cái ngón tay này, mình làm cho cái ngón tay trỏ cũng đơn giản thôi. Mình đi đơn giản, mình đi từ trên xuống dưới đi. Mình đi từ trên xuống dưới. Đó, đi từ trên xuống dưới. Rồi mình nhớ khi vẽ thì mình nhớ lắp cái đầu lại nè, lắp lại cho nó đẹp đó. Rồi cái này mình ráng mình đi từ trên này xuống đi, mình tạo cái gì cho nó có khác biệt chút xíu ha. Mình đi nhỏ trên đây, đó, rồi mình ngoẹo nó xuống đó. Xong cái này thì mình bên ba đang vẽ sao con đụng, đi ra xuống dưới đi, ba đang vẽ con, làm khách nó bị đụng này nè, thấy không? Đơn giản, không cầu kỳ nha mấy bạn. Okay. Rồi mình đi cho ngón cái luôn đi, ngón cái, những cái line đơn giản mình đi trước đi ha. Ngón cái mình đi từ đây lên. Đó, đi lên vậy đi. Đi ngón cái. Thấy chưa? Xong mình đi bên này luôn. Mình lắp luôn cái này lại.
đơn giản thôi. Ok, đó mình tạo một cái gì đó nó lạ lạ thôi, khách nó lại thích lạ như vậy mấy bạn. Các bạn thấy không, khách nó thích lạ. Đấy, mình cũng chế ra đủ thứ hết trơn. Ok, orange bằng màu đi từ đây, mình đi từ đây xuống ngoặt xuống, mình đi chéo từ trên đây xuống này. Đó, mình đi chéo từ trên này xuống. Riêng cái này bạn làm cho nó dài dài một xíu, tại người ta thích purple hơn. Người ta thích purple thì mình làm purple dài lên. Purple. Ok, cái đó nó nhiều thì cái này mình làm ít lại, cái này mình làm chút xíu nhỏ hơn, cũng ngoẹo giống vậy luôn mà nhỏ hơn. Ok, món này mình làm nhỏ hơn. Giống như nó là một cặp sơ sinh vậy đó, nhưng mà một em lớn một em nhỏ. Bạn làm nó nhỏ xíu thôi, này làm nó nhỏ, nó đi bên hông bên đây. Rồi thế rồi, xong mình đi cái like về cái quay đi bên đây. Đơn giản thôi ha. Mình đi bên hông bên đây. Giống như mình nói là cái màu chủ lực của nó là cái màu purple nha mấy bạn, cho nên mấy cái like kia bạn vẽ nhỏ thôi.